sự thật về tình yêu của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Hóa ra mọi chuyện đều đã được báo trước. Triệu Lệ Dĩnh có thực sự yêu Phùng Thiệu Phong, nếu không yêu anh ấy, cô ấy đã không có con. Chắc chắn cô ấy yêu anh ấy, nếu không, cô ấy đã không trải qua các giai đoạn hẹn hò, kết hôn và sinh con. Đối với một nữ nghệ sĩ, hôn nhân và con cái đôi khi có thể cản trở sự phát triển sự nghiệp. Ngay cả đối với những cô gái bình thường, cô ấy có lẽ thực sự yêu anh ấy. Khi họ chính thức tuyên bố kết hôn, những bức ảnh về bữa tiệc sinh nhật và cầu hôn mà Phùng Thiệu Phong chuẩn bị cho cô ấy đã xuất hiện trên mạng. Cô ấy đã rất xúc động khi thổi nến và ước nguyện đến nỗi bật khóc. Trong tuần trăng mật, họ đã khéo léo chia sẻ những khoảnh khắc ngọt ngào. Nói rằng họ không yêu nhau là một lời nói dối. Tuy nhiên, sau đó, do những vấn đề như con cái, gia đình và sự nghiệp, những khác biệt của họ ngày càng lớn và họ không thể tiếp tục mối quan hệ, dẫn đến việc chia tay. Triệu Lệ Dĩnh được biết đến với tính cách kín đáo, chân thành và kiên trì. Trong các cuộc phỏng vấn trước đây, cô ấy từng nói rằng mình đã bị tổn thương trong tình yêu. Những người như vậy thường thận trọng hơn trong việc lựa chọn khi hẹn hò và kết hôn. Nếu Phân Sao Phân chỉ đơn giản xuất hiện vào thời điểm đó và đáp ứng được yêu cầu của cô ấy đã không cẩn thận giữ kín mối quan hệ của họ trong thời gian tìm hiểu nhau. Với tầm ảnh hưởng của cô ấy, việc công khai mối quan hệ sẽ tạo áp lực rất lớn, khiến việc bảo vệ nó trở nên khó khăn, và rõ ràng cô ấy muốn nó bền lâu. Hơn nữa, mối quan hệ của cô ấy với Phân không phải là mới đây, anh ấy chắc hẳn phải có điều gì đó thu hút cô ấy. Một số người hâm mộ có thể còn trẻ, kiến thức của họ về mang thai và sinh nở đến từ tiểu thuyết và phim truyền hình. Họ thấy phụ nữ mang thai nôn mửa nhưng vẫn trông quyến rũ và tự tin, dẫn đến việc họ tin rằng mang thai và sinh nở không phải là vấn đề lớn. Gần đây, các nữ diễn viên như Da Yao Zuo và Chu Suo Suo đã thể hiện kiểu phụ nữ mang thai này. Nhiều nữ diễn viên trẻ hiện nay đang cố gắng xây dựng hình ảnh người phụ nữ trẻ có con, gây ra nhiều hiểu lầm trong số những người hâm mộ ngây thơ của họ. Hơn nữa, một số cư dân mạng cho rằng cuộc hôn nhân là do mang thai ngoài ý muốn. Nếu mối quan hệ của họ không bền chặt, tại sao họ không tránh được tình huống này? Triệu Lệ Dĩnh đã từng trải qua đau khổ vì tình yêu và chắc chắn sẽ có biện pháp phòng ngừa. Ngay cả khi đó là một thai kỳ ngoài ý muốn, hai người cũng nên thảo luận và cân nhắc kỹ lưỡng chuyện kết hôn, nếu không, họ đã không công khai. Triệu Lệ Dĩnh kết hôn với ý định xây dựng một mối quan hệ chung thủy trọn đời. Cô ấy không hề thích anh ta, thế nhưng, cô lại tìm được người mình không có tình cảm, nhanh chóng kết hôn và sinh con, rồi sau đó phải chịu nhiều chỉ trích vì sức khỏe yếu kém. Vậy, cô ấy có gì khác biệt so với những người phụ nữ khác khi nói đến hôn nhân? Trước khi kết hôn, cô ấy có thể đã mơ mộng về một cuộc hôn nhân tuyệt vời, có lẽ tin rằng đàn ông lớn tuổi sẽ chu đáo hơn. Nhưng sau khi kết hôn, cô ấy phát hiện ra quá nhiều xung đột tính cách và vấn đề gia đình khiến cô cảm thấy lạc lõng. Không ai nói cho cô ấy biết phải làm gì hay lựa chọn như thế nào. Cô ấy phải tự mình tìm ra câu trả lời. Khi mọi chuyện trở nên tồi tệ, cô ấy đã ly hôn. Dường như không có gì sai trái đặc biệt trong việc đó, và cũng chẳng có gì đáng khen ngợi. Thứ hai, khi Triệu Lệ Dĩnh hẹn hò với Phùng Thiệu Phong, kể cả ngay sau khi kết hôn, cô ấy luôn nở nụ cười rạng rỡ. Hãy nhìn những bức ảnh cô ấy đi chơi cùng bạn trai và những bức ảnh sinh nhật của cô ấy dịu dàng từ tận đáy lòng, tỏa ra một vẻ đẹp hạnh phúc thanh thản. Đó chính là hình ảnh của một cô gái đang yêu. Hãy nghĩ về những lời chỉ trích mà cô ấy nhận được vì những bài đăng trên Weibo khi mới ra mắt. Nếu cô ấy không thực sự hạnh phúc và có những điều tốt đẹp để làm, liệu cô ấy có thể chia sẻ hạnh phúc của mình một cách vui vẻ và tinh tế như vậy không? Cô ấy hoàn toàn đắm chìm trong mối quan hệ. Cô ấy đóng phim Tôn Ngộ Không 3 năm 2016, Mệnh Danh Minh Lan năm 2017 và chính thức tuyên bố kết hôn năm 2018. Tiếp theo là sinh con vào nửa cuối năm 2019. Ở đỉnh cao sự nghiệp, cô ấy kết hôn và sinh con, không bao giờ khoe khoang mối quan hệ và luôn bảo vệ gia đình. Cuộc ly hôn của cô ấy cũng rất duyên dáng và trang trọng. Đừng bỏ qua những đóng góp của cô ấy chỉ vì cô ấy là một diễn viên. Một cô gái dám yêu và dám ghét sẽ có một tương lai tươi sáng hơn. Thực ra, Triệu Lệ Dĩnh là một người rất chân thành. Cô ấy không phải là kiểu người thể hiện cảm xúc quá mức hay giỏi giao tiếp. Điều đó thể hiện rõ qua việc cô ấy không có nhiều bạn thân trong ngành. Vì vậy, ấy chọn bạn bè và đối tác dựa trên tình cảm chân thành, chứ không chỉ chấp nhận người đáp ứng một số tiêu chí nhất định. Cô ấy cũng là người có những sở thích và ác cảm mạnh mẽ, quyết đoán và kiên trì. Những kinh nghiệm ban đầu trong các mối quan hệ và sự nghiệp đã dạy cô ấy rằng giải quyết bất kỳ vấn đề nào không chỉ cần cảm xúc mà còn cần lý trí và sự độc lập. Cuộc ly hôn chắc hẳn bắt nguồn từ những khác biệt không thể hòa giải trong mối quan hệ của họ, một xung đột mà cô ấy không thể chịu đựng được, dẫn đến quyết định kiên quyết ly hôn. Cô ấy đã giữ bí mật trước đó, và trong tình trạng sức khỏe vốn đã yếu kém của mình, việc để cư dân mạng biết và làm ầm ĩ chỉ khiến cô ấy thêm đau khổ. Chắc hẳn cô ấy đã tự mình xử lý cảm xúc, hay đúng hơn là tự mình đấu tranh với quyết định đó. Khoảnh khắc cô ấy tuyên bố,
Điều đó có nghĩa là cô ấy đã quyết định khoác lên mình chiếc áo giáp và tiếp tục cuộc chiến. Mọi người không thấy những gì cô ấy đã trải qua phía sau hậu trường. Sau khi ly hôn, về cơ bản cô ấy đã tự cô lập mình. Cô ấy không nhắc đến chồng cũ, không chỉ vì cô ấy lý trí và mạnh mẽ mà còn vì cô ấy đã trao cả trái tim và tâm hồn mình cho anh ta và bị tổn thương. Người hâm mộ của Triệu không nên vội vàng bênh vực cô ấy. Tôi xin nói thế này, chắc chắn ban đầu họ có tình cảm với nhau, nhưng khi dành nhiều thời gian bên nhau, cả hai đều có những khuyết điểm mà người kia không thể chấp nhận. Triệu không ngây thơ, nếu không, tại sao cô ấy lại mang thai ngoài hôn nhân? Cha mẹ của một người phụ nữ sẽ cảm thấy thế nào nếu họ phát hiện ra con gái mình có thai ngoài hôn nhân? Nói cách khác, đến khi họ nhìn thấy khuyết điểm của nhau, cô ấy đã mang thai và không còn thời gian để chia tay. Vì vậy, Thiệu không kết hôn với Phong Thư vì cô ấy yêu anh ta. Đó là lý do tại sao cô ấy sinh con rồi mới đệ đơn ly hôn. Hầu hết những người có tình cảm và con cái sẽ phải vật lộn trong một thời gian dài. Nếu không có ai thanh, cuộc hôn nhân đã kết thúc đột ngột. Cô ấy đã hơn 30 tuổi và đã hoạt động trong ngành giải trí lâu như vậy. Bạn không thể mong đợi cô ấy thể hiện sự si tình để chứng minh rằng cô ấy thực sự yêu. Trong thế giới người lớn, cảm xúc và sự cân nhắc là điều bình thường. Bất kể lỗi thuộc về ai trong cuộc ly hôn, đó thực sự là điều đau lòng. Cô ấy đã nuôi hy vọng vào tương lai, vậy mà họ lại chia tay. Tôi chỉ mong cô ấy có thể hạnh phúc trong tương lai. Sau tất cả, không ai muốn kết thúc cuộc đời một mình, luôn có lý do cho mọi chuyện. 3 năm sau ly hôn, sự khác biệt giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong hiện rõ mồn một. Hóa ra mọi chuyện đã được báo trước từ lâu. Tại một phim trường ở Bắc Kinh, đoàn làm phim Khóa Thu Mùa Thu đang quay phim trong không khí căng thẳng nhưng trật tự. Một nữ diễn viên trẻ trong trang phục giản dị đang chăm chú đọc lời thoại. Đó là Triệu Lệ Dĩnh, đóng vai người hầu Văn Yến trong phim. Ngay lúc đó, một chàng trai trẻ cao ráo, mảnh khảnh và cuốn hút đi ngang qua cô. Anh ta là Phùng Thiệu Phong, nam chính của bộ phim. Hai diễn viên lướt qua nhau mà không có bất kỳ tương tác nào. Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào lời thoại trong khi Phùng Thiệu Phong vội vã chuyển sang cảnh quay tiếp theo. Ai ngờ rằng khoảnh khắc tưởng chừng như bình thường này lại là lần gặp gỡ đầu tiên của họ. Được định mệnh sắp đặt, Triệu Lệ Dĩnh sinh ra trong một gia đình nông thôn bình thường ở Lang Phang, tỉnh Hà Bắc. Tổ tiên cô đều là nông dân, mặc dù gia đình không giàu có, nhưng cha mẹ cô đã tận tâm lo toan việc nhà, mang lại cho cô cuộc sống sung túc. Nhìn thấy lưng cha mẹ dần khom xuống, Triệu Lệ Dĩnh cảm thấy vừa miễn cưỡng vừa quyết tâm không lay chuyển. Cô hiểu sâu sắc rằng cha mẹ đã làm hết sức mình vì cô, và tương lai cô phải dựa vào nỗ lực của chính mình để theo đuổi ước mơ trở thành diễn viên. Triệu Lệ Dĩnh đã làm nhiều nghề khác nhau như bán hàng, thư ký và bồi bàn. Những kinh nghiệm này đã củng cố quyết tâm và rèn giũa nên tính cách kiên cường, bền bỉ của cô. Ánh mắt cô lộ rõ khát khao hướng về tương lai và tinh thần bất khuất. Trong khi đó, cuộc sống của Phùng Thiệu Phong dường như khá êm đềm. Anh xuất thân từ một gia đình giàu có và chịu ảnh hưởng từ mẹ, bắt đầu khám phá nghệ thuật từ năm 4 tuổi, xuất sắc trong một cuộc thi hùng biện giữa hàng ngàn người. Phùng Thiệu Phong dành phần lớn thời thơ ấu xem kịch ở cung thiếu nhi, một môi trường đã hun đúc trong anh một phong thái điềm tĩnh và thanh lịch. Trong bộ phim này, hai con đường đời tưởng chừng như khác biệt từ những hoàn cảnh hoàn toàn khác nhau lại đan xen vào nhau. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh lúc đó chỉ là một nữ diễn viên vô danh, trong khi Phong Thiệu Phong đã là một nam diễn viên chính được săn đón. Bánh xe định mệnh bắt đầu quay, và không ai biết họ sẽ được đưa đến đâu. Trên phim trường phức tạp và hỗn loạn này, hai người trẻ tuổi, tràn đầy ước mơ và bối rối, đang bắt đầu hành trình của mình trong ngành giải trí. Cuộc gặp gỡ tưởng chừng như bình thường này ẩn chứa vô vàn khả năng cho tương lai, đồng thời báo trước vô số tình tiết cho câu chuyện tương lai của họ. Sau khi rời phim trường, Khóa Thu, cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong dường như trở lại hai con đường song song, đi theo những hướng riêng biệt. Sự nghiệp diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh đầy dẫy khó khăn. Cô dành thời gian làm diễn viên quần chúng trong nhiều đoàn làm phim, đôi khi thậm chí không được xuất hiện trong một cảnh quay. Có lần, một đạo diễn đã chê bai ngoại hình của cô trước mặt cả đoàn làm phim, mỉa mai nói rằng cô xấu quá, sẽ không bao giờ đóng vai chính được đâu. Đối mặt với sự sỉ nhục cay nghiệt như vậy, Triệu Lệ Dĩnh đã chịu đựng tất cả, nước mắt lưng tròng, nhưng cô vẫn kiên quyết không để chúng rơi xuống. Triệu Lệ Dĩnh tin tưởng rằng mỗi thất bại đều là động lực thúc đẩy sự tiến bộ của mình, và cô thầm quyết tâm chứng minh bản thân bằng tài năng. Năm 2011, Triệu Lệ Dĩnh dồn toàn bộ tâm sức vào việc nghiên cứu vai diễn, thanh diệp. Trên phim trường bộ phim mới, Công chúa Ngọc Trai, hoàn toàn tập trung. Cô hy vọng sẽ tạo được bước đột phá thông qua vai diễn này. Tuy nhiên, trong khi các diễn viên chính khác tụ họp ăn tối đêm giao thừa, Triệu Lệ Dĩnh là người duy nhất không được mời. Trong hình ảnh cô đơn đó, tinh thần của Triệu Lệ Dĩnh vẫn kiên cường và không hề nao núng. Cô hiểu rằng để có được chỗ đứng trong ngành công nghiệp khắc nghiệt này, chỉ có sự nỗ lực không ngừng nghỉ mới là đủ. Sự nghiệp diễn xuất của Phân Sao Phân khá suôn sẻ. Sau khi tốt nghiệp Học viện Sân khấu Thượng Hải, anh nhận được nhiều lời mời đóng phim và tham gia đóng nhiều bộ phim truyền hình nổi tiếng.
anh đẹp trai, lịch lãm, dường như sinh ra để làm ngôi sao. Tuy nhiên, không ai có thể ngờ rằng đằng sau vẻ ngoài hào nhoáng ấy lại là một trái tim đầy bối rối và bất an. Năm 2013, Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng cũng thấy được vận may mỉm cười. Vai diễn trong Huyền thoại Lỗ Chân đã đưa cô lên đỉnh cao danh vọng, đánh dấu một bước tiến quan trọng trong sự nghiệp. Nhìn thấy ngọn lửa hy vọng trong mắt cô, Chao Lia Hinh biết rằng sự kiên trì của mình đã được đền đáp. Vai diễn tiếp theo trong Hành trình của Hoa đã đưa cô lên đỉnh cao. Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh bằng tài năng của mình rằng cô không chỉ có thể đóng vai chính mà còn thể hiện khả năng của mình thông qua tình yêu thương của khán giả dành cho cô. Cũng trong năm đó, Phùng Thiệu Phong đang chìm đắm trong mối quan hệ với Nini. Sự nghiệp của anh ấy tiến triển đều đặn và đời sống tình cảm của anh ấy dần trở nên ngọt ngào và viên mãn. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong dường như ưu tiên mối quan hệ của mình, kéo dài 3 năm. Tại thời điểm này, cuộc đời của Triệu Lệ Dĩnh và Feng Shaofeng không giao nhau. Họ tiếp tục tiến bước vững chắc trên con đường riêng, thể hiện tài năng cá nhân. Triệu Lệ Dĩnh dốc toàn tâm toàn ý cho sự nghiệp, hy vọng tạo dựng tên tuổi trong ngành giải trí, trong khi Phùng Thiệu Phong tìm kiếm sự cân bằng giữa sự nghiệp và tình yêu, tận hưởng trọn vẹn hiện tại. Trong giai đoạn này, cả Triệu Lệ Dĩnh và Feng Shaofeng đều nỗ lực tiến lên trên con đường riêng của mình. Chao Lia Hinh, nhờ sự kiên trì và tài năng, đã từng bước leo lên đỉnh cao của ngành giải trí, trong khi Phùng Thiệu Phong, dựa vào tài năng và cơ hội, đã từng bước khẳng định vị thế của mình. Mặc dù cuộc đời của họ dường như song song, nhưng bánh xe định mệnh đã âm thầm xoay chuyển, chuẩn bị cho cuộc gặp gỡ trong tương lai của họ. Trong thế giới giải trí đầy danh vọng, đời sống tình cảm của Triệu Lệ Dĩnh và Feng Shaofeng cho thấy những khía cạnh hoàn toàn khác biệt. Triệu Lệ Dĩnh luôn giữ vững sự tập trung và đam mê với sự nghiệp, bất chấp tin đồn mập mờ trong quá khứ với Trần Tiêu, chuyện tình cảm của cô vẫn trong sạch. Triệu Lệ Dĩnh chỉ hướng mắt vào vai diễn, máy quay và sân khấu đều ám ảnh trong giấc mơ của cô. Mỗi đêm không ngủ, cô miệt mài luyện tập lời thoại và nghiên cứu nhân vật. Cô biết rằng chỉ bằng cách toàn tâm toàn ý cống hiến cho sự nghiệp, cô mới có thể tạo dựng được chỗ đứng trong ngành công nghiệp cạnh tranh khốc liệt này. Thái độ của Triệu Lệ Dĩnh kiên định và khôn ngoan. Cô hiểu rằng, với tư cách là một diễn viên, để có một sự nghiệp lâu dài trong ngành này, cô cần tài năng xuất chúng và sự kiên trì không lay chuyển. Cô không muốn bị vướng bận bởi chuyện tình cảm, cũng không muốn những scandal trở thành trở ngại cho thành công của mình. Trong thế giới của cô, chỉ có nỗ lực bền bỉ mới có thể đạt được sự công nhận và tôn trọng thực sự. Chuyện tình cảm của Phùng Thiệu Phong khá đa sắc màu. Trong quá trình quay phim, Khóa Thu, anh thể hiện sự quan tâm và lo lắng sâu sắc dành cho nữ chính An Diệc Xuyên. Trước đây, trong quá trình quay phim, những năm tháng, anh và Mỹ Lệ Diêm cũng từng có mối quan hệ tán tỉnh. Anh từng công khai tuyên bố, Vương Tả không đủ tốt cho cô ấy. Chúng tôi đang cố gắng bắt đầu một điều gì đó. Tuyên bố này cho thấy sự theo đuổi tình yêu mãnh liệt và sự tự tin của anh. Trong quá trình quay phim Cung Điện năm 2011, Phùng Thiệu Phong và Dương Mịch đã nảy sinh tình cảm sâu đậm. Cả hai thường xuyên tương tác trên mạng xã hội, lời nói của họ tràn đầy sự thân mật. Phùng Thiệu Phong, như một đứa trẻ, tự do bày tỏ tình yêu tuổi trẻ của mình. Ánh mắt anh lấp lánh lãng mạn, như thể mỗi mối quan hệ đều là một cuộc gặp gỡ đẹp đẽ. Cả hai đại diện cho hai thái độ sống hoàn toàn khác nhau. Triệu Lệ Diêm giống như một đóa hướng dương hướng về phía mặt trời, kiên định theo đuổi ước mơ của mình, trong khi Phùng Thiệu Phong giống như một con bướm bay lượn, tự do bay bổng giữa những đóa hoa tình cảm. Ai có thể ngờ rằng bánh răng định mệnh lại đưa hai tâm hồn khác biệt này đến với nhau một lần nữa. Năm 2018, trên phim trường Tôn Ngộ Không 3, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong gặp lại nhau. Lần này, họ không còn là một nữ diễn viên phụ vô danh và một nam diễn viên chính tỏa sáng, mà là hai đối thủ ngang tài ngang sức. 10 năm đã trôi qua, Triệu Lệ Dĩnh đã thành công vươn lên từ một vai phụ nhỏ để trở thành một nữ diễn viên hàng đầu. Ánh mắt cô không còn vẻ rụt rè, mà tràn đầy tự tin và điềm tĩnh. Phùng Thiệu Phong không còn là chàng công tử đào hoa luôn theo đuổi sắc đẹp, ánh mắt anh mang một vẻ điềm tĩnh và trưởng thành mới. Khoảnh khắc ánh mắt họ chạm nhau, dường như một điều gì đó vô hình đã âm thầm thay đổi họ. Phải chăng chính tinh thần kiên định của Triệu Lệ Dĩnh đã lay động Phùng Thiệu Phong, hay là sự dịu dàng sâu thẳm trong Phùng Thiệu Phong đã chạm đến trái tim Triệu Lệ Dĩnh? Rồi, trong quá trình quay phim Mộng Lan, hai diễn viên lại hợp tác với nhau. Trong những tương tác hàng ngày, họ dần dần rũ bỏ hình tượng người nổi tiếng, bộc lộ con người chân thật nhất của mình. Tính độc lập và tự chủ của Triệu Lệ Dĩnh cùng với sự dịu dàng và chu đáo của Phùng Thiệu Phong, hai người tưởng chừng không thể đến với nhau đã tìm thấy điểm chung ở nhau. Vào tháng 10 năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ công khai mối quan hệ của mình, khiến mọi người kinh ngạc. Phùng Thiệu Phong, người trước đây có vẻ vô tư, đã trở thành một người đàn ông đáng tin cậy trong mối quan hệ này, tận tâm vun đắp tình yêu của họ. Mặc dù tình yêu này đến bất ngờ, nhưng nó lại giống như một quá trình phát triển tự nhiên. Năm 2019, họ kết hôn và không lâu sau đó chào đón đứa con đầu lòng. Cặp đôi màn ảnh một thời cuối cùng đã kết hôn và trở thành vợ chồng ngoài đời thực.
Sự kết hợp của họ dường như là một sự sắp đặt của định mệnh, một câu chuyện về việc tìm thấy nhau sau khi trải qua những thăng trầm của cuộc sống. Câu chuyện tình yêu của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong diễn ra như một bộ phim được lên kế hoạch tỉ mỉ, từ lần gặp gỡ thoáng qua đầu tiên đến cuộc hội ngộ 10 năm sau, và cuối cùng là nắm tay nhau bước đi, mỗi bước đi dường như đã được định trước. Sự kết hợp của họ không chỉ là sự lựa chọn giữa hai người, cảm giác như đó là sự sắp đặt của định mệnh. Câu chuyện này nghe có vẻ như một câu chuyện cổ tích hoàn hảo, nhưng thực tế luôn phức tạp hơn thế. Không ai có thể tưởng tượng rằng cái kết thúc có hậu, khó nhọc này lại trở thành khởi đầu của một bi kịch. Cuộc sống hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh không ngọt ngào như người ngoài tưởng tượng. Sau khi sinh con, cô nhanh chóng trở lại diễn xuất. Cô hy vọng sẽ đưa sự nghiệp của mình tiến xa hơn và trở thành một nữ diễn viên thực thụ. Ánh mắt cô vẫn lấp lánh niềm đam mê với nghề, đó là thành quả mà cô đã nỗ lực đạt được trong nhiều năm, và cô không muốn dừng lại ở đó. Triệu Lệ Dĩnh có kế hoạch rõ ràng cho sự nghiệp của mình và luôn giữ thái độ độc lập và tự chủ. Cô hiểu rằng trong thế giới khắc nghiệt của các nữ diễn viên, cô phải không ngừng hoàn thiện bản thân để duy trì khả năng cạnh tranh. Cô khám phá và đào sâu vào nhiều loại vai diễn khác nhau, dám trở thành một nữ diễn viên quyền lực và luôn đón nhận những thử thách và thay đổi với sự nhiệt tình.